Được rồi, mẹ. Ui. Sẽ đào cái đất, cái đường ở phía bên ngoài. Đào xong đi con. Chồng. Chạm cái đuôi nó rồi mà không kéo nó ra được cả nhà. Hết cỡ rồi. Hết cỡ rồi. Chạm cái đuôi nó rồi mà không kéo ra được.
một chút chiêu nữa à, trơn quá. Trơn xíu nữa nha. Được rồi mẹ, được rồi. Ui chưa quá. Rồi rồi em tới lên thang bên đây rồi. Ui lên bờ rồi, hết lo rồi cả nhà. Lên bờ là hết lo rồi. Ôi ơi, công tình nãy giờ đau. Ngon quá. Lên bờ là hết lo rồi. Đó. Để ở đây tôi lấy thùng. Con con nào hấp? Đây, con nào hấp? Nó sang cả nó bự luôn cả nhà. Ôi ngon. Lên vô thùng. Này vốn ngon lành luôn. Bây giờ con cá chê, 2 cá lóc. Con 2 cá gô nữa. 2 cá lóc, 2 cá gô, 2 lông kiến nữa cả nhà. Với ngon của Phi. Giờ nhỏ thêm mất cái nào này nữa. Con lắp cái này lại nữa. Ngon quá. Khúc này quá trời ngon luôn, ngon hơn ở cái khúc ở bên rừng nữa. Tại kèo nèo mới á, gặp đắt đây nó mềm nữa, nó non dữ nè. Đấy. Cộng ngon quá luôn nè. Được cái con nữa. Đây mình sẽ lựa cái lá nó còn hơi cong cong vậy là nó non như cả nhà. Mình đổ. Cái lá nó còn cong vậy là nó non. Với lại mình nhìn màu nó nè. Cái màu này nó còn non, nó màu khác đi. Cái nó vàng thì màu nó sẽ khác. Bón mình 2 mẹ con mình đi ở bên ngoài đó.
với mẹ thu hoạch được một bó rau kèo mèo, với lại là đào hang được một con cá lóc rất là to, mò được một mớ cá rô, với lại là thêm con cá lóc cứng với con cá chê nữa cả nhà. Giờ hai mẹ con Phương đi vô hôm nay là được cái gì là quá may mắn rồi, đặc biệt là có con cá lóc to cả nhà.